Xin chào quý vị và các bạn. Anh em hôm nay lắp máy cho anh Nãm ở Tiên Yên, Quảng Ninh. Cách thành phố Móng Cái 80 cây nhỉ? Anh lấy một máy cắt 305 xoay góc tự động. Đấy, và đây là góc độ anh em vừa cắt xong ghép cho anh. Độ ngắn nhé. Một máy phay thay dao nhanh. Đây là một đột hơi 14 dao đa năng. Anh em nào gần đây có thể qua xem tham khảo trực tiếp.